Hãy bắt đầu bằng một con số đủ khiến bạn giật mình, khoảng 26.000 cho đến 27.000 km vuông, tức là lớn hơn gấp đôi diện tích của Qatar, tương đương diện tích của những quốc gia nhỏ như thế vậy. Nhưng thực ra đây là diện tích của một vùng biển đang bị chồng lấn giữa Thái Lan và Campuchia. Và điều đáng nói hơn nữa là dưới vùng nước tưởng như vô tri này được cho chứa hàng chục tỷ mét khối khí đốt và một lượng dầu mỏ đáng kể. Chỉ cần hình dung đơn giản thế này thôi, nếu mà khai thác trơn tru, nguồn năng lượng này đủ để nuôi cả một nền kinh tế cỡ trung trong nhiều năm. Chính vì vậy, câu chuyện biên giới trên biển giữa hai quốc gia Đông Nam Á, Thái Lan và Campuchia khá phức tạp. Câu chuyện này thì bắt đầu ở Vịnh Thái Lan, một vùng biển không quá lớn nếu so với Biển Đông, nhưng lại cực kỳ quan trọng. Nó nằm lọt giữa Thái Lan, Campuchia, Việt Nam và Malaysia. Về mặt địa lý, vùng vịnh này có một đặc điểm rất quan trọng, nó kín và hẹp. Khoảng cách giữa các quốc gia ven biển nhiều nơi chỉ vài trăm km, thậm chí có chỗ còn ngắn hơn, vài chục km thôi. Điều này dẫn đến một hệ quả cực kỳ đau đầu. Nếu mỗi nước đều đòi vùng biển 200 hải lý theo luật quốc tế, thì chắc chắn là vùng này sẽ đè lên nhau. Và đúng là nó đã xảy ra. Về nguyên tắc, thế giới hiện đại có một bộ luật khá rõ ràng để xử lý chuyện này. Đó là Công ước Liên Hợp Quốc về biển năm 1982. Theo đó, mỗi quốc gia ven biển có thể xác định lãnh hải rộng 12 hải lý, nơi họ có chủ quyền gần như tuyệt đối. Và xa hơn là vùng đặc quyền kinh tế, có thể kéo dài tới 200 hải lý, nơi họ có quyền khai thác tài nguyên như là dầu khí, cá và khoáng sản. Vấn đề này thì nghe rất rõ ràng nhưng nó nằm ở chỗ Vịnh Thái Lan không đủ rộng để hai nước xử lý hết cái phần của mình theo quy định trên. Khi kéo đường 200 hải lý từ bờ biển mỗi bên, các đường này lập tức sẽ chồng lên nhau, tạo ra một vùng tranh chấp. Lúc này, luật quốc tế thường gợi ý một giải pháp, đó là vẽ một đường trung tuyến, tức là chia đôi khoảng cách giữa hai bờ biển. Nhưng thực tế không phải lúc nào cũng chia đôi là xong, bởi vì địa lý ở ngoài đời phức tạp hơn rất nhiều so với sách giáo khoa. Cụ thể, hãy áp dụng vào trường hợp của Thái Lan và Campuchia. Trước hết hãy nhìn vào sự chênh lệch đường bờ biển của Thái Lan và Campuchia. Thái Lan có đường bờ biển dài khoảng 3.200 km, trong đó riêng phần giáp Vịnh Thái Lan cũng chiếm khoảng hơn 1.800 km, nghĩa là Thái Lan có một mặt tiền biển rất rộng, trải dài và khá đều. Trong khi đó, phần bờ biển của Campuchia thì khiêm tốn hơn, khoảng gần 500 km, và phần hướng ra Vịnh Thái Lan thực tế còn ngắn hơn, chủ yếu tập trung ở khu vực Sihanoukville. Không chỉ ngắn, đường bờ biển của Campuchia còn có dạng cong, lõm, giống như một cái vịnh nhỏ nằm trong những vịnh lớn. Và chính địa hình này mới là vấn đề. Nếu áp dụng theo kiểu toán học như phía Thái Lan đề xuất, tức là vẽ đường trung tuyến, nghĩa là mọi điểm trên đường ranh giới đều cách đều hai bờ biển của hai nước, thì kết quả sẽ khá rõ nghiêng về phía Thái Lan. Vì sao? Bởi vì bờ biển Thái Lan dài và xoài rộng hơn, nên khi kẻ đường trung tuyến, nó sẽ đẩy ranh giới về phía Campuchia. Để mà dễ hình dung, nếu hai người cùng đứng hai bên nhưng một người giang tay rộng hơn thì điểm giữa sẽ bị lệch về phía người rộng hơn kia. Trong thực tế tính toán sơ bộ, nếu dùng hoàn toàn đường trung tuyến, Campuchia có thể mất đi hàng nghìn km vuông vùng biển tiềm năng so với cách tính mà họ mong muốn. Vì vậy, phía Campuchia không chấp nhận cách chia này. Họ lập luận rằng, thứ nhất, đường bờ biển của họ bị ngắn và bị ép vào trong. Nếu chia đôi cứng nhắc sẽ tạo ra sự bất công về diện tích ở trên biển. Thứ hai, trong luật quốc tế, cụ thể là cách áp dụng Công ước Liên Hợp Quốc về biển năm 1982, không phải lúc nào cũng bắt buộc dùng đường trung tuyến. Trong nhiều trường hợp, người ta có thể điều chỉnh để đạt được một cái gọi là giải pháp công bằng. Campuchia cũng sử dụng yếu tố lịch sử và cách sử dụng vùng biển trong quá khứ để củng cố lập luận của mình. Và thế là câu chuyện trở nên thú vị, có sự tranh cãi ở đây. Thái Lan vẽ một đường theo kiểu toán học chuẩn chỉnh, Campuchia lại vẽ một đường mềm hơn, có điều chỉnh để Campuchia không bị thiệt, và hai đường này không trùng nhau. Khi chồng hai bản đồ lên, chúng ta sẽ thấy một vùng biển rộng khoảng 26.000 cho đến 27.000 km vuông bị cả hai bên cùng tuyên bố chủ quyền. Và chính tại nơi này, câu chuyện bắt đầu rẽ sang một hướng hoàn toàn khác. Nếu đây chỉ là câu chuyện vẽ sai vẽ lại thì có thể giải quyết bằng kỹ thuật, nhưng khi cái vùng chồng lấn lại nằm ở đúng khu vực có tiềm năng, cần phải nhắc lại ở đây là tiềm năng thôi, tiềm năng về một dầu khí, thì mỗi km vuông không còn là nước biển nữa, mà là tiền, là dầu, là năng lượng, là tương lai. Đó là lúc một đường kẻ trên bản đồ biến thành một bài toán mà phía sau đó là hàng tỷ đô la Mỹ và không bên nào muốn bên kia giải mất của mình. Cụ thể thì như thế nào? Nếu vùng biển này chỉ là nước biển bình thường thì có lẽ mọi thứ đã được giải quyết từ lâu, nhưng vấn đề là dưới đáy biển có tài nguyên. Các nghiên cứu địa chất cho thấy khu vực này có thể chứa hàng chục tỷ mét khối khí đốt tự nhiên và một lượng dầu mỏ đủ để khai thác thương mại.
Thái Lan hiện nay là một trong những nước khai thác khí đốt lớn nhất trong khu vực và phần lớn nguồn cung đến từ chính vùng vịnh Thái Lan. Nếu mở rộng thêm khu vực khai thác, họ có thể giảm phụ thuộc vào nhập khẩu năng lượng. Còn Campuchia thì sao? Đây là một quốc gia đang phát triển, nhu cầu năng lượng tăng nhanh nhưng nguồn nội địa thì lại hạn chế. Nếu khai thác được cái vùng kia, đây gần như là một cú hích kinh tế cực lớn cho Campuchia. Thế nên, câu chuyện không chỉ là tranh chấp lãnh thổ mà là câu chuyện về tranh chấp năng lượng và có rất nhiều tiền. Ở trong câu chuyện giữa Thái Lan và Campuchia, có một hòn đảo đang làm bài toán này trở nên khó hơn, đó là đảo Korkut nằm ở tỉnh Chad của Thái Lan. Đảo này thì lại cách bờ biển của Campuchia chỉ khoảng 25 cho đến 30 km. Diện tích của đảo này vào khoảng 105 km vuông, lớn khoảng thứ tư của Thái Lan. Trên đảo để có cư dân sinh sống, có hạ tầng du lịch và có nguồn nước ngọt ổn định. Chính những yếu tố này khiến nó được coi là một hòn đảo thực thụ theo luật biển, chứ không chỉ là một điểm nhô ra vô nghĩa. Nếu phía Thái Lan tính hòn đảo này như một điểm cơ sở đầy đủ khi vẽ đường trung tuyến, thì ranh giới sẽ không còn nằm giữa hai bờ đất liền nữa mà bị kéo lệch ép hẳn về phía Campuchia. Điều này khiến Campuchia mất đi vài nghìn km vuông vùng biển tiềm năng, đặc biệt là khu vực gần những nơi có khả năng chứa dầu khí. Nói cách khác, chỉ riêng việc có tính cái hòn đảo này hay không cũng đủ làm thay đổi cả bản đồ năng lượng trong tương lai. Phía Campuchia thì lập luận rằng đảo này nằm quá gần bờ của họ nên công nhận chủ quyền thì họ vẫn công nhận chủ quyền, nhưng khi vẽ ranh giới nó chỉ được tính một phần hoặc thậm chí bỏ qua trong tính toán đường trung tuyến để đảm bảo giải pháp công bằng mà Campuchia đã đề ra. Chính vì vậy, đảo Korkut trở thành một quân bài chiến lược trong đàm phán. Với Thái Lan, đây là lãnh thổ có người ở, có giá trị kinh tế rõ ràng nên phải được xem trọng. Với Campuchia thì nếu để hòn đảo này kéo lệch toàn bộ đường ranh giới, cái giá phải trả là cực kỳ lớn. Và thế là một hòn đảo chỉ hơn 100 km vuông lại có thể quyết định số phận của vùng biển rộng gấp cả hàng trăm lần như vậy. Trong bối cảnh không bên nào chịu nhường bên nào, dê trắng và dê đen cùng đi trên một chiếc cầu, thì hai nước đã nghĩ đến một giải pháp thực dụng hơn, được gọi là khu vực phát triển chung. Ý tưởng là như thế này, thôi thì chưa thống nhất được chuyện ranh giới, thế thì hãy tạm gác chuyện chủ quyền sang một bên, bây giờ cứ cùng nhau khai thác tài nguyên, được bao nhiêu tiền thì lại chia lợi nhuận. Thực tế thì cái bài toán này không phải mới, nhiều quốc gia trên thế giới cũng đã làm như vậy khi gặp tranh chấp tương tự. Nhưng khi đi vào chi tiết thì lại nảy sinh ra một câu hỏi nữa. Thì bây giờ 10 phần thì chia bao nhiêu? Ai 7, ai 3, ai 4, ai 6 hay là ai 5, ai 5? Chia rồi thì ai kiểm soát, chia rồi thì ai vận hành? Và chính những cái câu hỏi đó khiến cuộc đàm phán kéo dài nhiều năm mà vẫn chưa đi đến kết quả cuối cùng. Và một điều thú vị là dù có giá trị kinh tế lớn, tranh chấp giữa Thái Lan và Campuchia trên biển lại không căng thẳng như tranh chấp ở trên bộ. Lý do nằm ở nhiều yếu tố. Thứ nhất là lợi ích kinh tế. Cả hai bên đều hiểu rõ rằng bây giờ mà xung đột quá thì không thể khai thác được tài nguyên, thế là tài nguyên có ở đó mà không ông nào có tiền. Hơn nữa, cái vấn đề ở trên biển, cái tính danh dự quốc gia nó không quá cao như tranh chấp ở trên đất liền, nên áp lực chính trị vẫn thấp hơn. Vì vậy, thay vì trở thành những điểm nóng như trên bộ, khu vực này giống như một bài toán treo, chưa giải xong nhưng cũng chưa đến mức phải cầm súng hướng về phía nhau. Nếu giải thích câu chuyện này bằng một ví dụ đơn giản thì nó giống như chuyện hai người có chung một mảnh đất. Bên thì bảo là cái phần đất này là của mình, bên kia lại bảo là của người ta và có cái phần chồng chéo ở giữa. Nhưng dưới đất này thì lại có vàng. Một người thì muốn chia đôi, người kia thì bảo chia vậy là không công bằng, thế là tranh cãi kéo dài. Trong lúc chưa thống nhất, họ có hai lựa chọn, hoặc là bỏ không, hoặc là cùng nhau đào vàng rồi chia. Thái Lan và Campuchia đang ở đúng tình huống này. Tổng kết lại, câu chuyện biên giới trên biển giữa Thái Lan và Campuchia cho thấy một điều rất rõ ràng. Trong thế giới hiện nay, ranh giới không chỉ là những đường kẻ trên bản đồ, mà là sự giao thoa giữa luật pháp, địa lý, tài nguyên và lợi ích quốc gia. Đến thời điểm hiện tại, đường biên giới đó ở trên biển giữa Campuchia và Thái Lan, ở Vịnh Thái Lan vẫn chưa vẽ xong. Vùng trồng lấn khoảng 27.000 km vuông vẫn tồn tại, nhưng thay vì trở thành xung đột, nó đang trở thành một phép thử về khả năng hợp tác giữa hai nước. Và có lẽ trong tương lai, câu trả lời cuối cùng vẫn không nằm ở việc ai thắng ai thua, mà là việc liệu hai quốc gia này có thể biến một vùng tranh chấp thành một vùng cùng phát triển được không? Bởi vì đôi khi, ở trong câu chuyện địa lý, trong câu chuyện của các quốc gia, thắng lợi lớn nhất không phải là ai giành được nhiều đất hơn, ai giành được nhiều biển hơn, mà là phải làm thế nào để cùng nhau, không ai bị mất gì cả. Cảm ơn vì đã dành sự quan tâm cho câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại ở trong các video kế tiếp. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hà Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới,
Đừng ngần ngại hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.